แซ่บเลยเดี๋ยวมาคนตาเชียร์ต่ออยู่คนในโต๊ะถัดตาคนhai con cá chép rồi ao này còn cá to rác tiếp này. Con nhiều chết rồi. Cá nhảy ra
cũng được nhiều rồi đấy. Thì bắt thêm mấy con nữa là đủ. Cá to. Này to thật. Ui, ở đây còn một con nữa. Đi nhổ hai con to đùng. Làm gì độ á. Kita tiếp con kia. Hai con to. Mệt quá. Mệt quá. Yeah. To. Một cá to.
Trời ơi. Mình mới giảm thôi, mới giảm này nha. Tiếng rồi mà. Khám này cả cơn mới để lo rồi, phải trực cái bệnh viện cả cơn. Chơi cả một cơn mấy rồi. Em muốn lấy cá chép hay là cá chê? Cá chép là cân 55 nhỉ? Đấy. Em lấy con to này. Cho con to đi. Em tắm.
con đứng đâu được nhỉ? Con đứng đây là 20.000. Con đứng đâu chắc để bà lấy tiền một cái nhỉ? Thế thì mình nấu cháo nhỉ? Và xương. Có xương cũng được, mình luộc mình lấy nước nữa. Để bà quay xe nhé. Con đấy nhá, để bà quay xe nhé. Thế nào? Ở nhà bà Hương nè đó. Ở nhà bà Hương nè đó. Ngày nào ở trong ở đấy. Bây giờ thì lại ở đấy à? Ra rồi hôm qua là mình vẫn cho bà. Con ăn gì không? Ăn bánh này nữa. Ăn bánh không? Nào khỏi khỏi được cái mới đi lại còn ra là vẫn là thêm vài phần. Cơm tám này. 8 bán giá 35. Là 60.000 ạ. Đấy, cá đây, yêu. Giờ đi về con này, để nấu cá ăn. Không bao giờ cho đầy hưởng mấy. Cái mình lại ăn cơm xấu.
vậy nó ao à mà ao tôi chơi đó mà cùng để năm lạng tôi trả chụp kêu hiểu miếng thôi nè có cái cô đi đây kiến ao cua cái mình hồ một chí đây bà ngó kinh án không thăm này thầy này đâu à nó ướt vào tiền nhé nghe bà sẽ hợp với hả Ủa thò thay đây chú chạy chú xe đánh sẽ tốn nó này tủ mà lót cá này to lót rồi đó chắc thử bà đi cá này bán bao nhiêu con một con chuột là bán thầu đi khi lái tôi được 50 có 20 số năm làm rồi em bữa nay mà đến con cũng nóng mà bé không tôi thấy bù nhiều lắm nhiều lắm rồi dùng chứ ư dùng cái cây đúng cái nào má bù bù nó là để ăn một hai là vậy trang nó bị là như tiền mà còn bị chè nào để không có vô không mà mi gì là ố tôi quay được biết đâu loại tiền ông nhà anh vậy thì hả ai chụp
Gấu ơi về ăn cơm đi. Gấu. Ăn chưa đi. Ăn kẹo nhé. Này con ăn cơm rồi, bây giờ con ăn kẹo rồi đây chưa? Mình lại ăn cơm nhé. Ôi, mẹ cắt kẹo cho nhé. À, tay này. Không được nhìn tay kia, đúng rồi, giỏi. Âm. Mình lại ăn cơm nhá. Ăn thử rồi.